Xin chào tất cả mọi người. Mình thực sự không biết nên bắt đầu từ đâu mới ổn đây. Ngày hôm nay là một ngày vô cùng đặc biệt với mình. Ngày đánh dấu mình thực sự bước sang đầu 2, là lúc mà mình không thể tìm cớ để nói rằng mình vẫn còn nhỏ được nữa. Mình lớn lên trong một gia đình bình thường, sống một cuộc sống bình thường, và suốt 18 năm cuộc đời mình cho rằng mình chưa thực sự làm được một điều gì đó quá lớn lao. Bỏ qua một vài năm cuộc sống không được như ý muốn, thì mình cảm thấy khoảng thời gian còn lại bản thân quá may mắn khi luôn được sống trong sự yêu thương và chở che của gia đình, thầy cô và bạn bè. Như mình đã nói rồi đó, mình là một con người bình thường thôi. Vì thế nên trong suốt thời gian qua, bất kể những thứ gì dù là nhỏ nhất mình làm được đều khiến cho mình cảm thấy vui vẻ suốt mấy ngày liền. Mình đã từng tự nhủ với bản thân phải bắt đầu làm gì đó đi, phải làm một thứ gì đó thay đổi cuộc đời mình, phải làm một thứ gì đó mà khiến cho sau này mình nhìn lại cảm thấy không hối tiếc vì cái độ tuổi mười mấy này đã trôi qua như thế. Và mình nghĩ rằng mình của năm 19 tuổi đã làm được điều đó rồi. Ở video này mình thực sự muốn dùng nó để nhìn lại những điều lớn lao mà bản thân đã làm được trong một năm nay so với cái mác người bình thường trong suốt 18 năm vừa qua. Ngày 19 tháng 10 2021, vào đúng sinh nhật năm 19 tuổi, mình đi thi IELTS lần thứ 2. Đây thực sự là một quyết định vô cùng risky với mình vì mình chỉ vừa quyết định thi vào một tuần trước đó thôi, và cả tuần đó mình phải dùng để ôn lại một lượng kiến thức vô cùng khổng lồ. Một tuần sau đó mình nhận được kết quả, điểm thi vẫn y hệt như lần mình thi đầu tiên. Mình không cảm thấy thất vọng như lần đầu nữa vì lần này mình thực sự đã thi quá vội vàng nên cũng không thể quá đáng mà bắt bản thân được điểm cao hơn mà nhỉ. Tiếp đến, ngày 24 tháng 12 năm 2021, trong suốt khoảng thời gian 6 đến 7 tháng chỉ ở nhà vì dịch bệnh, mình đã quay vlog đầu tiên bằng ngôn ngữ mình học chưa giỏi, đó là tiếng Trung, và đăng lên YouTube. Khi đó chỉ đơn giản là mình muốn kể cho mọi người nghe cuộc sống thường ngày của mình trong mùa dịch là như thế nào. Bên cạnh đó muốn đánh dấu lại cột mốc mà khi đó trình độ tiếng Trung của mình chưa giỏi lắm, để sau này khi giỏi hơn rồi mình sẽ biết được bản thân đã tiến bộ bao nhiêu. Tháng 1 năm 2022, sau khoảng 1 tháng bận rộn không học tiếng Trung, mình đã đăng ký một lớp tiếng Trung với người bản xứ, và hành trình học tiếng Trung nghiêm túc để thi lấy chứng chỉ của mình bắt đầu từ đây. Vào cuối tháng 2 năm 2022, mình đưa ra quyết định vô cùng risky, đó là điền đơn apply lại chương trình trao đổi sinh viên. Trước đó lẽ ra mình đã có một trường để đi sẵn rồi, nhưng đó là một trường bên Trung Quốc. Nhưng mãi Trung Quốc vẫn chưa mở cửa nên mình đã liều lĩnh từ bỏ nguyện vọng đó để điền lại một đơn apply exchange mới để đi Hàn. Lúc này mình cảm thấy may mắn khi bản thân đã liều lĩnh thi lại IELTS vào tháng 10 năm ngoái, nên đã có bằng active để nộp vào ngôi trường mình thích ở Hàn. Đầu tháng 3 năm 2022, mình nhận mail báo đậu kỳ exchange rồi. Khi đó ngoài cảm xúc vui vẻ ra thì thực sự mình cũng hơi lo lắng nữa, vì mình cảm thấy cái duyên của mình với việc du học từ trước đến nay không thực sự suôn sẻ lắm, nên mình cũng hơi sợ lần này sẽ xảy ra trục trặc gì đó khiến cho mình không đi được. Giữa tháng 3 năm 2022, khi khóa học tiếng Trung với người bản xứ còn chưa kết thúc, mình đã đưa ra một quyết định táo bạo, đó là đăng ký thi HSK5. Khi đó một phần mình đã có sự tự tin là mình sẽ thi nổi, một phần mình cần một lý do để bản thân học hành chăm chỉ hơn. Từ tháng 2 năm 2022 đến tháng 5 năm 2022, đó là khoảng thời gian bận rộn khủng khiếp và học hành điên cuồng của mình ở trường đại học. Cộng thêm còn đang có công việc part-time nên mình gần như ngày nào cũng đi sớm về khuya, thiếu ngủ trầm trọng và tăng cân không kiểm soát. Đến ngày 26 tháng 3 năm 2022, mình bắt đầu lên plan ôn thi HSK5 trong 45 ngày để chuẩn bị cho kỳ thi đợt ngày 14 tháng 5 năm 2022. Lúc này mình nhận ra nếu không thể ngăn được lũ thì phải học cách sống chung với nó. Giữa tâm bão của sự bận rộn trên trường đại học, mình đã phải tìm cách cân đối thời gian để có thể ôn được cả tiếng Trung nữa. Mình rất tiếc khi phải thừa nhận rằng có đôi lúc mình phải tranh thủ ôn tiếng Trung trên lớp và không thể tập trung 100% vào bài giảng. Khi đó có lẽ ưu tiên của mình đối với tiếng Trung cao hơn một chút nên mình dành thời gian cho tiếng Trung nhiều hơn. Còn các môn học khác trên lớp thì mình sẽ đợi đến gần thi mới bắt đầu nhồi kiến thức. Mình biết cách học này không tốt chút nào nhưng mình không còn cách nào khác mà phải làm như thế. Đầu tháng 4 năm 2022, sau khi 2 học phần tiếng Nhật trên trường của mình đã kết thúc, mình sợ rằng sẽ uổng phí khoảng thời gian 10 tháng học tiếng Nhật trên trường đó nên đã đăng ký thi JLPT bằng N5. Ngày 15 tháng 4 năm 2022, chỉ do một ý tưởng pop up trong đầu là đi ăn hải đì lao nói tiếng Trung mà clip TikTok của mình lần đầu được lên xu hướng. Tài khoản TikTok trước đây không ai để ý của mình tăng từ con số vài chục lên vài trăm followers chỉ trong vài ngày. Mọi người bắt đầu quan tâm nhiều hơn về hành trình học tiếng Trung của mình. Đây có thể xem là một thành tựu nhỏ đầu tiên của mình trong năm 19 tuổi này. Ngày 12 tháng 5 năm 2022, mình lựa chọn mặc kệ tất cả mọi task và xách vali lên đi Đà Nẵng chơi lần đầu tiên, kết hợp đi thi HSK5 luôn. Đợt đầu năm 2022 này vì ảnh hưởng dịch nên thành phố Hồ Chí Minh chưa tổ chức thi, nên mình đã mượn cớ đăng ký thi ở Đà Nẵng để tiện thể đi trải nghiệm luôn. Đến bây giờ nghĩ lại mình vẫn thấy đây là một quyết định vô cùng đúng đắn vì mình thực sự thích không khí ở Đà Nẵng và Hội An. Mình đã thực sự có được một kỳ nghỉ thoải mái và không cần phải nghĩ đến những áp lực vô cùng khủng khiếp mà mình đang phải chịu đựng ở thời điểm đó. Ngày 14 tháng 5 năm 2022, mình hoàn thành xong bài thi HSK5 trên giấy với tâm trạng ngổn ngang. Lúc đó mình thực sự không chắc về việc có được điểm cao hay không vì đề thi khó hơn một chút so với đề bình thường mình hay luyện, và cũng có khá nhiều câu trả lời mình không quá chắc chắn về nó.
Ngày 16 tháng 5 năm 2022, chuyến đi Đà Nẵng Hội An kết thúc. Mình phải quay trở về đối diện với hiện thực phũ phàng, với những bài thuyết trình nhóm, assignment và ôn thi mà nhiều lúc nghĩ lại mình không biết làm sao mình có thể vượt qua được thời gian đó. Mãi đến ngày 12 tháng 6 năm 2022, thật may mắn khi mình đã kết thúc học kỳ cuối của năm 2 rồi. Lần này mình đã làm liều đăng ký thi HSK6 đợt 16 tháng 7 năm 2022 vì mình nghĩ rằng mình cũng đã ôn HSK5 rồi nên tiện thể thi luôn HSK6 để sau này không cần phải ôn lại nhiều, và dù sao tháng 8 này cũng đi trao đổi rồi nên thi được càng sớm thì càng tốt. Mình quên nói mất, khoảng thời gian từ tháng 3 năm 2022 khi mình biết mình đậu chương trình exchange đi Hàn đến tầm tháng 6 năm 2022 thì mình vẫn nhận được mail hướng dẫn đều đặn từ thầy phụ trách chương trình trao đổi ở trường bên Hàn, nên mình đã ngày càng có thêm sự tin tưởng vào chuyến đi sắp tới. Đến ngày 15 tháng 6 năm 2022, mình hồi hộp tra cứu kết quả HSK5 và ngoài dự đoán của mình, điểm của mình cao hơn mình nghĩ rất nhiều. Và số điểm đó càng tiếp thêm động lực cho mình thi HSK6 vào tháng 7 sắp tới. Đây có thể xem là một thành tựu thứ hai của mình trong năm 19 tuổi này. Khoảng cuối tháng 6, sau khi nhận được thư mời nhập học từ trường bên Hàn, mình bắt đầu quá trình ráo riết chuẩn bị hồ sơ xin visa. Khoảng thời gian này lẽ ra là mùa hè đó thì gần như ngày nào mình cũng phải dậy từ rất sớm để đi làm hồ sơ. Mình đã phải chạy đi chạy lại trung tâm visa 4-5 lần và phải đến lần thứ 4 họ mới chịu tiếp nhận hồ sơ của mình. Mình phải thừa nhận rằng mình đã không thực sự hoàn toàn tâm toàn ý cho việc ôn thi HSK6 khi đó, và sự chăm chỉ của mình so với hồi thi HSK5 đã giảm đi rất nhiều. Ngày 26 tháng 6 năm 2022, mình quay một clip vô cùng ngẫu hứng than thở về việc ôn thi HSK6 quá khó và quá vất vả. Kết quả mình không ngờ được TikTok của mình lần thứ 2 lên xu hướng. Có vẻ mọi người thích những content về tiếng Trung của mình hơn ha. Ngày 2 tháng 7 năm 2022, mình đến làng Đại học Thủ Đức, cách nhà mình hơn 25 cây số để thi tiếng Nhật. Trên đường đến đó mình bị lạc và đã nhiều lần trong đầu mình suy nghĩ hay là bỏ thi cho rồi. Thật may mắn mình vẫn đến nơi kịp lúc và kết thúc bài thi tiếp tục trong sự hoang mang vì ngày hôm đó mình làm bài thực sự không tốt. Chỉ 2 tuần sau đó, ngày 16 tháng 7 năm 2022, mình đến trường Đại học Sư phạm Thành phố Hồ Chí Minh thi HSK6 sau khoảng thời gian chỉ 1 tháng ôn tập. Thực sự mà nói, đề thi ngày hôm đó vượt quá tầm hiểu biết của mình. Trong lúc làm bài mình đã nhủ thầm trong đầu xem như chuyến này toan rồi. Có khi nào là mình tạch thật rồi không? Lần này mình thi trên máy nên cũng xem như là một trải nghiệm mới và kết quả cũng có nhanh hơn. Sau đó nửa tháng, ngày 2 tháng 8 năm 2022, có kết quả điểm viết HSK6. Mình đổ rồi mọi người ơi, cho dù chỉ qua điểm đậu một chút xíu thôi. Mặc dù có thể xem là đổ nhưng mình vẫn xem đây là một sự thất bại của mình. Vì nếu đem điểm đó đi nộp hồ sơ xin việc hay xin học bổng thạc sĩ ở Trung Quốc thì khả năng cao là sẽ bị loại. Mình không đổ lỗi cho bất kỳ ai vì sự thất bại này, mà chỉ biết trách bản thân không thực sự dành nhiều thời gian cho việc ôn tập. Và mình cũng hơi hối hận lúc đó đã đưa ra quyết định thi nhanh như thế trong khi vẫn chưa chắc chắn lắm về lịch trình của bản thân. Tuy nhiên bây giờ nhìn lại thì mình lại không thấy hối hận như lúc đó nữa, mà chỉ cảm thấy mình dũng cảm vì đã dám thử sức mà thôi. Ngày 4 tháng 8 năm 2022, cuối cùng mình đã tháo niền sau 2 năm 10 ngày đeo, và trong khoảng thời gian đó vì lockdown không đi chỉnh nha được nên đã bị kéo dài đến tận bây giờ. Có thể xem như diện mạo của mình có sự thay đổi lớn kể từ đây. Ngày 16 tháng 8 2022, mình có điểm HSKK và lần này cao hơn lần thi HSK5 3 điểm. Thú thật mình không quá hài lòng với điểm HSKK vì lần này dễ hơn lần trước rất nhiều, nhưng mình đã không thể nâng điểm lên cao hơn nữa. Sau khoảng thời gian vô cùng mệt mỏi chuẩn bị cho việc xin visa, visa của mình lẽ ra được hẹn trả vào ngày 12 tháng 8 nhưng vì số lượng người xin quá đông nên họ đã dời lại 1 tuần nữa. Lúc này mình thực sự cảm thấy nhục chí vì visa mãi vẫn chưa được cấp, và mình cũng không chắc rằng liệu sau 1 tuần đại sứ quán có thực sự trả visa cho mình hay không, trong khi ngày 25 tháng 8 là mình đã phải bay rồi. Ngày 18 tháng 8 năm 2022, tạm gác lại sự lo lắng về xin visa, mình vẫn quyết định ra Hà Nội chơi sau 5 năm chưa quay trở lại. 5 năm trước ra Hà Nội, gia đình mình vẫn còn đầy đủ thành viên, nhưng lần quay trở lại này đã thiếu đi một người, đó là bố của mình. Trong thời gian ở Hà Nội đã có vài khoảnh khắc mình đã thực sự hoài niệm khoảng thời gian khi gia đình mình vẫn còn đông đủ. Ngày 19 tháng 8 năm 2022, khi mình còn đang tản bộ trong một công viên ở Hà Nội, tin vui đến đột ngột khi đại sứ quán đã trả visa cho mình rồi. Mình nhớ như in rằng mình đã hú hét và nhảy nhót như một đứa điên trong công viên vì cuối cùng đã có visa rồi. Ước mơ du học của mình sắp thành sự thật rồi. Ngày 22 tháng 8 năm 2022, trên hệ thống thi JLPT đã trả kết quả. Thật may mắn mình đã đỗ N5 với tất cả kỹ năng đều full A, nhưng thú thật ở thời điểm đó thì mình đã quên đường hết tiếng Nhật rồi. Đây có thể xem là một thành tựu nho nhỏ thứ 3 của mình trong năm 19 tuổi này. Ngày 25 tháng 8 năm 2022, sau suốt 6 tháng chờ đợi thì cuối cùng ngày này đã đến. Mình bay chuyến bay dài 5 tiếng đến Hàn Quốc và chuyến xe dài 3 tiếng đến trường mình tại thành phố Chuncheon, tỉnh Gangwon, và bắt đầu hành trình là một sinh viên trao đổi tại Hàn Quốc trong một học kỳ sắp tới. Kể từ đó đến đầu tháng 9, đó là khoảng thời gian mình bắt đầu làm quen nhiều bạn bè mới đến từ rất nhiều nơi trên thế giới, cố gắng mở rộng vòng bạn bè của mình nhiều hơn nữa. Ngày 8 tháng 9 năm 2022, mình may mắn được đi xem concert của idol yêu thích của mình là NCT Dream. Đây thực sự là một sự tình cờ vì lẽ ra concert này được tổ chức từ tháng 7, nhưng vì 2 thành viên bị Covid nên đã dời lại vào đúng khoảng thời gian mình ở Hàn Quốc, nên mình đã tiết kiệm được vé máy bay và công sức xin visa. Đây có thể xem là một lần ước mơ thành hiện thực của mình khi được gặp idol trong năm 19 tuổi này.
Sau concert đó trở về, động lực bắt đầu học lại tiếng Hàn của mình đã quay trở lại sau 2 năm bỏ lỡ nó để học tiếng Trung. Mình đã bắt đầu planning cho việc học tiếng Hàn trở lại như thế nào để em lấy kỳ thi TOEIC trong thời gian sắp tới. Bắt đầu từ tháng 9 năm 2022, theo như mình luôn mơ ước, mình đã có thể ra thêm nhiều vlog trên kênh YouTube mà mình đã bỏ dở từ vlog đầu tiên vào tháng 12 năm 2021 vì quá bận rộn. Thời gian đi trao đổi có lẽ là khoảng thời gian phù hợp nhất để mình ra thật nhiều vlog nhất có thể để lưu lại cuộc sống 4 tháng này của mình ở Hàn Quốc. Ngày 19 tháng 9 năm 2022, mình lại tìm ra được thú vui mới, đó là bắt đầu lấn sân qua dịch truyện để tự tạo niềm vui cho bản thân mình. Mình đã luôn thích đọc truyện của những tác giả người Trung từ rất lâu rồi, mà đến bây giờ mình đã có đủ tự tin với trình độ tiếng Trung của mình, có thể đọc hiểu được phần lớn nội dung, nên mình cũng muốn dùng cách này để duy trì tiếng Trung của mình trong thời gian ở Hàn Quốc nữa. Ngày 23 tháng 9 năm 2022, đây có thể xem như một cột mốc đánh dấu sự thân thiết hơn của mình với bạn bè quốc tế, vì mình đã có thể tham gia nhiều buổi ăn uống, nói chuyện với nhiều bạn bè ở các nước khác hơn. Mình thừa nhận ban đầu mình đến Hàn Quốc nhưng mục tiêu lại là tìm các bạn Trung Quốc để luyện tiếng Trung của mình cho tốt hơn, nên chưa thực sự mở lòng với các bạn nước khác lắm. Tuy nhiên bây giờ mình đã có thể hòa nhập được nhiều hơn rồi nên mình cảm thấy rất là vui. Ngày 6 tháng 10 năm 2022, mình tham gia buổi tập đầu tiên của câu lạc bộ nhảy ở trường mình đang đi trao đổi ở Hàn. Mình cảm thấy rất vui vì bản thân có thể tiếp tục sở thích nhảy nhót của mình, và cũng thấy rất may mắn khi các bạn trong câu lạc bộ cũng vô cùng thân thiện với mình. Xin lỗi mọi người vì mình kể chuyện dài dòng quá, nhưng cho đến hiện tại thì hôm nay là ngày đầu tiên của tuổi 20 của mình rồi. Mình nhìn lại và tự hỏi, rốt cuộc trong một năm nay mình đã làm được gì rồi nhỉ? Về học thuật thì mình đã lấy được một tấm bằng IELTS tương đương với trình độ C1. Mặc dù chưa quá hài lòng với kết quả này, nhưng nó chứng tỏ được khả năng tiếng Anh của mình chưa phải là quá mai một. 2 tấm bằng tiếng Trung cao cấp và đã có đủ tự tin để nghe hiểu được hầu hết khi nói chuyện với người bản xứ. Cùng với một tấm bằng tiếng Nhật sơ cấp tuy rằng chẳng ra oai được với ai, nhưng nó đã đánh dấu được nỗ lực học ngoại ngữ của mình trong suốt 1 năm qua. Về phát triển bản thân thì mình đã đạt được gần 1.000 lượt follow trên TikTok sau clip đầu tiên đăng ngày 11 tháng 6 năm 2021. Tuy rằng số followers này chưa là gì cả, nhưng nó đã chứng tỏ được rằng thì cũng có khá là nhiều người quan tâm đến những content mà mình tạo nên. Và hơn 1.000 lượt xem trên YouTube sau khi mình bắt đầu làm YouTube trở lại. Mình rất mong kênh của mình sẽ được nhiều người đón nhận hơn nữa trong thời gian sắp tới. Và về mối quan hệ xung quanh, mình đã quen biết thêm được rất nhiều bạn mới trong vòng 1 tháng kể từ khi mình sang Hàn, và mình vô cùng trân trọng những tình bạn vượt qua giới hạn quốc gia và lãnh thổ này. Bên cạnh đó, mình cũng rất vui khi mình có được 2 roommates vô cùng tuyệt vời và tụi mình sinh sống vô cùng hòa hợp với nhau. Và cuối cùng, ước mơ của mình đã thành hiện thực khi lần đầu tiên mình đã được tham dự concert của Idol, điều mà mình chưa bao giờ nghĩ tới là có thể thực hiện được trong thời gian gần đến như vậy. Trên đây là tất cả những thứ mình gọi là thành tựu lớn hơn tất cả những gì mình đã làm được trong suốt 18 năm qua. Nhưng mình đã đạt được tất cả chỉ trong vòng 1 năm 19 tuổi này. Đến khi nhìn lại và kể lại câu chuyện 1 năm qua, bản thân mình cũng không ngờ được là mình đã làm được nhiều việc như thế. Mình mong rằng bản thân của mình những năm 20 tuổi sẽ càng làm được những việc lớn lao hơn và không ngừng cố gắng để phát triển bản thân mình. Tuổi 19 vừa qua mình đã sống vô cùng mãn nguyện rồi. Mọi người hãy cùng theo dõi mình trên hành trình của những năm 20 tuổi nhé. Và cũng đừng quên hãy yêu thương bản thân và không ngừng phát triển như mình nha. Cảm ơn mọi người rất nhiều.